xong ở nhà trong nhà cho tao đấy.
rồi. May quá. Làm bẫy được không? Để vẫn quên mất.
Mới đi làm gì vậy? Anh mới đi ra ngoài suối kia đánh cá về đấy. Mà sao tuần này em mình nghỉ sớm thế? Mà em đã về đến đây rồi. Mà anh đánh cá chưa? À, anh bẫy được có một chút thôi. Vì vậy nên là anh mang đi bán hết rồi. Anh để một chút về nấu ăn thôi. Hôm nay em về sớm đấy. Anh đang tính là anh mang cá vào rủ về nhà cất. Sau đó anh xuống đón em cơ. Mà em về sớm như vậy. Vậy anh về đến đây là tốt rồi. Anh cũng đang tính vào đây rửa mặt một chút đấy. Ra đây cầm rửa nước qua nhé. Qua rửa mặt rồi đi về nhà. Anh ơi, cá này là cá gì? Anh tìm từ đâu rồi sao lạ thế? Cá đấy là cá chạch em ạ. Cá đấy anh đánh ở bên suối nhỏ kia về đấy. Cá này cũng hiếm lắm. Hôm nay là anh đánh một chút. Hôm nay cá to, bán đắt hàng thì là anh bán xong nhanh lắm. Anh nghĩ là anh để một chút vài con để mang về mình nấu ăn thôi. Chứ để nhiều mình sợ mình ăn không hết nữa. Cá này thì nhỏ, không bảo quản được lâu, không sấy được khô. Để anh rửa mặt xong thì mình về nhé. Bố ở trên nhà ấy. Hôm qua anh có lên nhà bố rồi. Thôi, không có gì đâu. Mình cứ đi về đi nhé. Đây này, cá hôm nay anh bẫy là cá này. Cá đấy em mang đi treo ở cây đinh kia đi. Ở cây đinh cho anh nhé. Em vào đây mình xem cá. Đây là cá chạch. Cá này thì là cá chạch. Cá này nó chỉ ở những dòng suối nhỏ thôi. Đấy, cá này cũng hiếm lắm. Do là thịt nó ăn rất là ngon đấy. Mọi người đánh bắt cũng nhiều. Nên là bây giờ cũng còn khá là ít. Không may mắn là đợt này anh vào đúng con suối. Đấy có rất là nhiều luôn. Với cả là ở đấy thì hôm nay anh cũng bị mưa đấy. Nước lũ to dâng lên. Cá đi kiếm ăn cũng nhiều. Thế nên là anh bắt được cũng khá là nhiều đấy. Cá này em nhìn thấy nó giống con lươn. Chắc nó nhìn nhiều thì phải là một. Cá này thì nó cũng thuộc dòng họ nhà lươn. Vì vậy nên là cũng có khá là nhiều thịt đấy. Mà nhai cũng muộn rồi. Em đi nhóm lửa nấu cơm nhé. Của anh một chút. Anh sẽ đi mổ cá. Sau đó thêm gia vị nữa. Nấu ăn nhé. Em cắt vào không?
Nga ơi, em ra đây anh nhờ một chút. Em về đây. Em cầm cái này vào em nhà giúp anh đi. Đấy. Em cầm cả hai vào trong nhà thôi. Em nấu lửa xong chưa? Bây giờ như vẫn chưa đầy ấy, mình một cá xong rồi nấu cơm thôi nhé. Đúng rồi, cá này nhớt lắm, may mà anh còn dùng muối rửa sơ sơ qua rồi đấy, không thì nó còn khó mổ hơn nữa cơ Nga. Cá này thì được cái là nó sơ chế rất là khó nhưng mà ăn thì rất là ngon luôn. Thêm nữa, anh xem nấu món cá chạch xiên lá lốt cho em ăn nhé. Anh còn con cá lóc nữa. Tí nữa anh sẽ nấu một kiểu cho em ăn. Anh nghĩ chắc chắn là em sẽ thích nó luôn. Mà Nga, hôm nay em đi học ở trường có mưa không? Có anh ạ, nhưng mà nó mưa tí thôi lại nắng lên. Mùa này nó là thế mà. Nó cũng mưa nhanh mà nó cũng tạnh nhanh đấy. Hôm nay anh đi đánh cá nó cũng vậy ấy. Anh đang đánh thì trời mưa to xong thì anh về thì lại tạnh. Cho anh đi thăm thì cũng gặp trời mưa to nữa cơ. Anh không biết tại sao nữa. Chắc là mùa này mùa hè, cũng là đầu tháng 7. Vâng. Vì vậy nên là thời tiết nó thế. Mấy nay trời nắng mưa thất thường quá, nước còn bị tắc nữa. Vì vậy nên là để anh đi anh không để ý ấy. Thế là nước nó cũng hết rồi, chảy hơi nhỏ thôi. Có nhiều trứng rồi đấy Nga. Nhớ đấy nha. Xong rồi đấy. Mình về thôi.
ai không uống nước em dùng tặng xô đấy nhá. Bây giờ một con lưỡi giáo một con lưỡi. Không chưa? Đi vào nhà đi. Cẩn thận nhá. Cầm cái này đi cho nó. Em đổ tuần canh vào đây. Cái đổ nhiều một chút. Rửa tay Nga.
Nhìn là cái đang cuốn nhé. Thử đây nha. Mình sẽ đắp đây thôi. Làm thử món này bao giờ chưa? Như này thì nó sẽ giữ được nguyên vị của con cá, ăn ngon lắm nha. Đấy, mang vào trong kia nướng nhé. Em dọn cho anh nhé.
Ngay em làm gì cẩn thận nhá.
lan nhé, anh cũng gấp xong rồi đấy. Em đang ở cái ngồi nghỉ ngơi đi, lát nữa rồi đi xong rồi thì mua cơm. Vâng. Chào bạn nhé.
Hai em để cái đây nhé. Hơi quá. Chín rồi Nga. Thơm quá. Xuống cơm. Xem cá lóc thì chín rồi đấy Nga. Mới chín tới luôn. Chín rồi Nga. Em để anh cùng em cơm nhé. Cảm tạ Chúa về ngày ban cho hai con bữa cơm ngày hôm nay. Con xin ngại thanh tẩy những đồ ăn này của hai con. Để hai con ăn vào không bị tật nhân danh Chúa Giêsu Christ. Amen. Ăn cơm nhé. Đây là những loại cá mà anh bắt để mình cứu về. Nên là đây là cá sạch, cá chất lượng cả thôi. Nên là em ăn nhiều nhé. Nhưng mà em lưu ý một cái là có xương đấy, nên là cẩn thận nhé. Còn đây là cũng là món cà muối anh chị làm luôn. Tại vì anh để hơi lâu rồi nên là cũng hơi chua ấy. Cái này có ngon không? Đây là cá chạch, cá với lá lốt đấy. Cá ăn với cả muối ngon thật đấy Nga. Em thử ăn xem. Em ăn đi nhé. Vâng. Cá này có ngon không Nga? Không xong tắm rửa nghỉ ngơi nhé.
này em thấy có ngon hơn cá mình mua ở ngoài chợ không? Cá tự nhiên mà như nào thì nó vẫn ngon hơn và nó an toàn hơn là cá mình mua ở ngoài chợ đấy.